Okay. Today is the 1st of October 2017. We are in Blue Mountain Temple in Rosemead to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We are presently on slide 97, I believe. 98. Okay. We remind ourselves a little bit 97, now we move into 98. Okay. So we're talking about the 4th Patriarch, Great Master Tao Xin. Nói về ngài Đạo Tín, Tín tổ sư đời tứ tổ. And he inherited the patriarchship from the 3rd Patriarch, ngài thừa kế của Tam Tổ, who is known to be Sân Sản, gọi là ngài Tăng Sân Sản, Tăng Sản, which is Sân Sản means pearl. Sáng là cái trân châu. Okay. And so Sân Sản means that he's a pearl among the sangha, the sanghas. Đây cái tăng sáng có nghĩa là cái một trân châu trong cái tăng đồ. And he has a leprosy, some leprosy-like disease. Ông tổ này bị cái bệnh giống như cùi hủi. And so he's very hard to look. It's very hard to look at him. Nhìn ông không nhận thấy khó chịu lắm. And yet this is why the 2nd Patriarch named him Sân Sản. Vậy ngài nhị tổ mới đặt tên là Tăng Sáng, nhắc lại cái. So he may be hideous looking to you, but actually he's a gem among the sangha members. Ngài nhị tổ mới đặt tên là Tăng Sáng để nhắc lại chúng ta là mặc dầu trông thấy nó gớm ghê tởm dễ sợ, nhưng thực ra ông là một cái viên ngọc trong những người xuất gia. And he met the 4th Patriarch Tao Xin when Tao Xin was still pretty young, a young man, a youngster. Gặp ngài Đạo Tâm từ lúc ngài Đạo Tâm còn trẻ. And Tao Xin recognized that Sân Sản was able to teach him things that he could not find from the other masters. Ngài Đạo Tín và Đạo Tâm. Đạo Tín mới mặc dù trẻ nhưng đều nhận ra được rằng rồi cái trạch pháp nhãn. It's called the Dharma selecting eye. You could, from hearing the 3rd Patriarch's teaching, he could recognize this is superior Dharma. Cái này là cái ông tổ Đạo Tín này nghe cái lời dạy của ngài Tăng Sáng thì nhận ra ngay lập tức là đây là một cái đại pháp mà đó là từ cái trạch pháp nhãn. This is very important. When you cultivate, you need to have this Dharma selecting eye. Thì bị tu phải có cái trạch pháp nhãn. You have to be able to recognize whether it's the proper Dharma versus a non-proper Dharma. Nhận được cái pháp gọi là chánh pháp, đại chánh pháp, hoặc là không phải là chánh pháp. Okay? That's critical. And how do you get the Dharma selecting eye? Sao cái gì được cái trạch pháp nhãn này? What do you think? Huh? How do you recognize this is a Dharma that is the proper Dharma, is a great Dharma you should follow? Sao quý vị nhận được cái này là chánh pháp, cái này là đại pháp, quý vị có thể tin tưởng, quý vị có thể tu học được? How is that? Huh? Yes, sir. Thầy không, thầy có dạy con là phải gieo duyên tạo điều kiện. It says that you're supposed to create conditions with Dharma. Giao duyên, phải giao duyên.
Okay, that's correct. What else? Cô Con Ngân sao nhận được chánh pháp ở cô Con Ngân? Mình biết khỏe rồi. Không, mà tại vì thầy hỏi, tại cô đã từng đi biết bao nhiêu chùa rồi, mà tại sao trở về là ngày tiến hóa, trở về lại cái pháp ngày tiến hóa? I asked her, why is it she went to so many temples, right? Trước là cái chùa nào mà có ai rủ đi đều đi hết, đúng không? Before this lady here would go to any and every single temple that people would ask her to go, okay? And why is she kept on coming back to my Shishen Hoa? Tại sao trở về lại cái chùa cái ngày tiến hóa làm gì? Tại sao vậy? Huh? Yes. 一切法都是正法。一切法都是正法。tất cả pháp đều là chánh pháp. Okay. 我们可以用邪入道，也可以用正入道，正邪都可以入道。正邪都可以用修道. Chánh tà đều có thể dùng để mà tu đạo.都可以入道. Có thể入đạo, có thể nhập đạo. Okay. That is correct. Đó là đúng. Okay, that is correct. Okay. I can't argue with that. Thầy cãi lộn, thầy cãi cái đó không được. It's the truth. Đó là sự thật. But then why do we distinguish between proper and deviant then? Tại sao mình phân biệt chánh với tà? If he says whether the dharma is deviant or proper, you can still enter the way. Thì ông này ông nói theo cái lời dạy chư Phật Bồ Tát là chánh là tà, quý vị cùng có thể dùng để mình nhập đạo hết. Ok. Thì tại sao phần khác Phật Bồ Tát là dạy chúng ta phải biết phân biệt giữa chánh với là tà? And why is it on the other hand the Buddha, Shakya Buddha says you should recognize proper versus improper. There's contradiction, nó có sự xung đột với nhau, có sự lũng củng với nhau. Tại sao vậy? Why? Yes. 因为众人的智慧不够，需要用正法来镇定自己，提升自己的智慧。就像烦恼是菩提一样。一般人处理不了烦恼，烦恼就是烦恼。如果有人处理得烦恼，烦恼就是菩提。不是的，不是的，都不一样的。Nên nói là chánh với tà nó để có thể dùng tu được, giống như là cái câu nói là phiền não với bồ đề, với bồ đề là một, phiền não là bồ đề là phiền não. Cái đó hai cái nó khác nhau. It's two different things. It's different kinds of teachings. Okay. When you talk about deviant teaching versus proper teaching, you're referring to the teacher, the teacher, not the teaching itself. Khi cái vị nói cái pháp mà chánh pháp tà nó liên quan tới cái người thầy dạy, chứ không phải liên quan tới cái pháp. You said, if you have the proper dharma and yet the teacher is deviant, then the proper dharma becomes deviant. Tại vì cổ nhân đã nói rằng nếu như quý vị có chánh pháp mà cái người thầy tà đó, thì cái chánh pháp trở thành tà pháp. Right? On the other hand, if you have a deviant dharma, but the teacher is a good teacher, then the deviant dharma becomes the proper dharma. Ngược lại, nếu như vị có cái tà pháp mà cái người thầy, quý vị là người thầy chân chính, người thầy chân chánh, thì quý vị cái tà pháp trở thành chánh pháp. You agree or disagree? Yes, sir. Master, would a proper teacher teach deviant dharma? What proper teacher teach the deviant dharma? Cái người thầy chánh sư nào mà đi dạy cái tà pháp đây? Anyone would teach deviant dharma? Yes, ma'am. Can you name an example? Is that what you're asking for? Would a proper teacher teach it? When would a proper teacher teach a deviant dharma? Câu hỏi là nếu cái thầy nào, người chánh sư, người thầy chân chánh mà đi dạy cái tà pháp, lúc nào ai là người, hoặc khi bị cho ví dụ, hoặc là tại sao ta làm như vậy?
He says either give an example or why would they do it. He asks a broader question. Why would a proper teacher use it? My second answer is that I don't know, because I only teach proper Dharma. Thầy trả lời đầu tiên hết đó là thầy chỉ dạy chánh pháp thôi. Okay. You don't see me teaching Tai Chi. You don't see me teaching I Ching or all the externalist Dharma. Cái phần bàn cớ là 12 năm rồi thầy chưa bao giờ dạy tài chi, không bao giờ. Cảm ơn con. Thank you. I never taught Tai Chi, never taught I Ching and all those things. Thầy, I learned about those things, but I don't teach them. Thầy học thôi chứ con không có dạy. Okay? My answer to your second question is I don't know. Why would anyone who would teach a deviant Dharma? Thầy trả lời không được sao mà. Yes, ma'am. Can you help me out? So the people who has no affinity with Buddhism can be saved. So the people who has no affinities with Buddhism can be saved. Thế những cái người mà không có duyên với là Phật pháp á, có thể được cứu. Are you saying it's an expedient? Cái đó gọi là một cái phương tiện. Yes? Like you mentioned before in other Dharma talk, there are a lot of sages in other religions. They look like different religions. Yes. There are sages and there are bodhisattvas to help them. That's true. I did say that. That's the example and the answer to the first question. Well, what examples do we have? We have plenty of examples. Why you would have a bodhisattva appearing in Catholicism, appearing in Taoism, and to teach their disciples. Thì cái này thầy nói trong quá khứ thầy đã giảng rồi. Là trong Phật pháp chúng ta có rất nhiều Bồ Tát đã xuất hiện trong cái Thiên Chúa giáo, trong cái dạng Đạo giáo, Thiên Chúa giáo, mà để mà dạy cái con chiên của họ, để dạy học trò của họ. Okay? But that would presuppose on the second question, because a bodhisattva, being a proper teacher, I would presume, would only, even though they are in a deviant Dharma, they would only teach that which is proper. What is your question again, sir? I mean, sometimes I don't understand his English. His English is way too complicated for me. Can you speak in a plain, simple terms, black and white, so that I can understand? No, not this pedantic language where, perhaps, maybe. My preposition is that a proper teacher would only teach proper things. Even in an improper Dharma, there have to be certain things which are proper, and that which is proper is what only a proper teacher would teach. See, I asked him, he doesn't seem to understand my English. Hỏi mà nói là giảng gì, một câu giảng gì thầy hiểu mà cứ nói càng ngày càng hóc búa thêm, càng khó hiểu thêm. Okay, if it's that complicated, you break it up into 2 sentences or 3. Okay, so I still don't understand what he is talking about. Thầy vẫn chưa hiểu như được. Why would his premise? Why would a decent teacher teach deviant stuff? Ông vẫn nói là tại sao một người thầy mà chân chánh tại sao đi dạy cái tà pháp làm gì? Why would he do that? Yes, sir. To recognize the deviant from the non-deviant. To recognize, differentiate the deviant and even để dạy cái tà với cái chánh. Here's my problem with this. I have to agree with him. Thầy phải đồng ý với này. Cái vấn đề thì có như vậy này. This is my problem. This is from my personal perspective. Đó là cá nhân của thầy thôi. Okay. For example, I know I learned some other dharmas in the past. Học những cái pháp khác, whether it's Hinayana hoặc cái pháp tiểu thừa, whether it's Tai Chi hoặc là Tài Chi, whether it's Taoism hoặc là pháp đạo pháp này. Because I learned some of those things. Okay, and when I started teaching, khi bắt đầu thầy dạy, okay, when I was told to start teaching, khi mà sư phụ thầy sai thầy đi dạy đó, I had to decide what I'm going to teach. Thầy phải quyết định mình dạy cái pháp gì bây giờ.
Okay, so I had to choose between something is popular, okay, thì phải chọn giữa cái mà mọi người thích versus something that's good for them. Chọn giữa cái mà người ta thích nghe học với cái pháp mà nó có lợi cho người ta. Case in point, I'm trying to tell you, if I teach you something you like, it's not necessarily good for you. Nói cách khác, thầy thấy nếu mà thầy dạy cái gì mà quý vị thích mà nghe đó, nó chưa chắc nó tốt cho quý vị. Okay, and it's from my personal experience, because everything my master taught me I didn't like. Sự thật đó là kinh nghiệm cá nhân của thầy. Những cái mà ngài Tiến Hóa dạy cho thầy không thích thế nào, thầy khó chịu. I never liked it. He forced me to do things I never liked. The things I hated most, he forced me to do. Những gì mà thầy ghét nhất, cái cay cái đắng nhất trong cuộc đời thầy, ông Tiến Hóa bắt thầy làm, including teaching. Ngay đi dạy thầy cũng ghét. Okay. So I had to choose. Let's say I choose things that will be pleasing to you versus things that are unpleasant to you. Nói cách khác là phải chọn cái dạy cái pháp mà quý vị cảm thấy sung sướng khoái lạc, và cái pháp mà quý vị cảm thấy khó chịu. Okay. So my choice came down to, thầy mới chọn gì? My choice came down to how I would like to be treated. Cuối cùng thầy phải chọn là cái, nếu cá nhân thầy muốn học cái gì. I would not want to waste my life. Okay, thầy không muốn phí thời giờ cuộc đời của mình. Unlike you, I got a late start. Khác quý vị, thầy bắt đầu trễ. I was a middle-aged man, disappointed, disillusioned middle-aged man when I first started. Lúc mà thầy bắt đầu, thầy đã nửa cuộc đời mình, phí cuộc đời, nửa cuộc đời mình rồi. Okay. Đi đeo đủ mấy chuyện tầm bậy tầm bạ. And so I said, I wouldn't want to waste my life practicing things that are not. I always wanted the best possible for myself. Cá nhân thầy muốn cái gì mà nó tốt nhất mình có thể có được. Why would I want anything secondary to you? Nên với cái tính này như vậy, làm sao thầy có thể cho một cái gì mà nó không phải là tốt nhất được? I can't do that. Okay, so that leaves all the pleasant stuff and only the unpleasant stuff. Thành chỉ còn mấy cái pháp khó chịu, không có pháp dễ chịu. Okay, so what does it have to do with the deviant and proper? So that's why I never found that the deviant stuff are not a good use of your time. Vì thấy những cái pháp thầy học đó nó không có lợi cho quý vị. For example, give you, okay, if I were to teach you a Taoist Dharma that helps you lengthen your life, thì quý vị dạy thầy học cái pháp bên đạo giáo giúp quý vị kéo dài sinh mạng quý vị. Okay, if you will lengthen your life, will lessen your illness, giúp quý vị kéo dài sinh mạng, nó bớt bệnh bớt hoạn. Okay, versus versus teaching you the four two hands and eyes, hoặc là dạy quý vị cái pháp thụ nhãn. What would you choose? Quý vị chọn cái nào? If I were to teach you that Dharma where you will lengthen your life versus the Dharma called four two hands and eyes, which one would you choose? Thì quý vị cho thầy biết muốn chọn người nào. Who would go for the lengthening life Dharma? Ai muốn chọn cái pháp kéo dài sinh mạng, duyên thọ? Raise your hands, please. See, John would like to have that. So that is very deviant right there. Deviant or DVS? So you will go for the deviant Dharma. I'm being honest. You're just being yourself. You mean it has nothing to do with honesty. Can I think about that for a minute? Okay? I'm shallow. What can I say?
Okay, so that's my problem. I cannot bring myself to encourage you to do something that is not as beneficial as something else. Thầy không thể nào mà khuyến khích quý vị tu một cái gì nó không có lợi bằng một cái pháp khác. So all I gave you is always the best I have. Cái gì thầy có thầy cho cái gì hết. Okay, just my master. Thầy sư phụ thầy cũng như vậy đó. He never held back. Thầy ngài không bao giờ gì đó ngăn ngừa cái chuyện tu hành chúng ta. Có gì tốt cái ngài cho hết. Okay, alright. That is why I can't teach you Tai Chi. I can't teach you how to become the best martial artist and kill everyone else who in your way. Anh thầy không thể nào dạy cái pháp mà có thể đánh bỏ người ta chết hết, đánh là đứa nào cũng thua quý vị hết. Okay, you become number one martial artist in the world because all you have to do is hit them and they have no defense against it. Thầy dạy cái pháp mà quý vị đánh một cái là nó vẹo hết, không có nào đỡ nổi hết. Okay, it would be a waste of your time. Đối với thầy cái đó là phí thời giờ của quý vị. It's much more beneficial things like the hands and eyes, like the Saranga mantra, like the Flower Adornment Sutra. Có những cái pháp nó hay hơn nhiều nha, pháp thủ nhãn, pháp chú Đà Bi, pháp chú thủ lăng nghiêm, pháp hoa nghiêm, pháp đủ thứ. There's so many more beneficial things for you. Why would you spend time on secondary dharma? That is why I don't teach deviant dharma. Bởi vì cá nhân thầy không thích dạy những cái pháp tà pháp. However, there's some people who are deviant. Như là có những cái hạng người mà nó tà. Okay? I heard something like a comment. I couldn't quite make it up. Okay? Yes, sir. 我以前身体不好的，但修了道家的法门，身体变好了。身体变好了，可以学其他更多的法。Yeah. 没有一种让你所有东西都会变好的法门，所以你都互补的。有的法门是对你身体好，身体好的心才会focus 在一点上面去，你的心才会更想学其他东西。或者病殃殃的身体去学法学不会的，也没心情去学。He says that, if I understand his Chinese, that he says that before he studied Taoism, cái ông bác sĩ này ông nói lúc trước tôi theo đạo giáo, tôi theo đạo giáo, because it helped him heal his illness and his body become stronger, so that he could cultivate all the dharmas, right? Thì ông này nói là tại vì nhờ ông tu cái pháp đạo giáo đó thì ông mới chữa cái thân bệnh của ông được, và bây giờ ông có cái sức tu những cái pháp khác. Okay? Thành ra cái đó là một cái giai đoạn, so it depends on which phase in life when you practice it. Tùy cái giai đoạn cuộc đời của mình, tùy nhu cầu của mình. I'm not saying you should not. Thầy không nói cái việc thầy tu được. Okay? If you have conditions with the Taoist Dharma help you heal, there's nothing wrong with that. Nếu cái việc có duyên và cái đạo pháp đạo giáo mà nó chữa bệnh được cái việc, cái đó tốt. There's nothing wrong with that. Okay? On the other hand, if for example, if I refer my students who are sick to other externalist healers, dạng như thầy, chứ cá nhân thầy giới thiệu học trò của thầy đó, đệ tử của thầy đó, ra gặp những cái pháp ngoài đạo, because it helped them. Nothing wrong with that. Okay, it's an experience, đó là cái phương tiện thôi. Okay, as long as they don't get in trouble. Nếu mà có lợi cho họ mà không có gì tai hại sâu xa thì không sao hết. What you guys don't realize is that sometimes some of these externalist deviant dharmas they give you a small benefit in order to entrap you. Nhiều khi những cái bên ngoài đạo đó, người ta cho quý vị một cái tí lợi thôi, xong rồi để người ta còng quý vị lại. Okay? So that's why there's a drawback between these dharmas, because they have some strings attached. That's number one. Cái ngoài đạo nó có những cái điều kiện họ mới cái vị được cái lợi. And number two is because they will entrap you for many lifetimes.
cái khổ của bên cái ngoại đạo, pháp ngoại đạo là quý vị tu những cái pháp đó nó chỉ giúp nó bắt còng quý vị lại rất nhiều kiếp. That's what's disastrous about it. Okay, nó nguy hiểm cho đó chừng đó thôi. Okay, you don't believe it, fine. But eventually, in the future, when you get involved in those things, then you remember my warning. Trong tương lai bây giờ quý vị không tin, trong tương lai quý vị sẽ tin, tại thầy đã báo trước quý vị rồi. Okay. Yes. If a proper teacher, being proper, they do not discriminate, and therefore they see deviant dharma the same as proper dharma. How do they know to teach only proper dharma if they see it all as the same? They're as fledglings. See, every single question he has is always so convoluted. Mỗi câu hỏi ông này nó khi nào nó cũng có ấp úp mở cặm bẫy. It's always you know there's always there's there but it's not there. It's deviant, it's not deviant. It's proper, it's not proper. You know. I listen to him, I have a headache. Nghe ông này hỏi câu mình thầy nhức đầu. I cannot process. I cannot do so much processing. Óc thầy làm việc gì cũng được. Okay. See, here's what happens. I talk about my personal approach, but there are other teachers who decided to go into the field. It's called thống sự. Thì có những cái Bồ Tát họ làm một cái công việc tên là gọi là đồng sự. They go into and they make themselves a follower of a practitioner of say Taoism. Như họ nói có những Bồ Tát họ làm cái việc đồng sự, hành cái pháp đồng sự, có nghĩa là họ xuất hiện vào đó, họ tu theo cái đạo giáo. Alright, they become Taoist, they're Buddhist, but actually they may be Taoist, but actually deep down they're Buddhist. Mặc dù họ là khoác cái áo của đạo giáo, thì cái gốc của họ là gốc Phật giáo. So far so good. So even though they in there, they are not corrupted by, they're not influenced by the Taoist Dharma. Mặc dù như vậy thì họ vào họ làm tu pháp đạo giáo, thì thiệt ra họ không bị đạo giáo ảnh hưởng. So far so good. So that when it's their turn to teach, tới khi mà họ được dạy thiên học trò họ, okay, what sounds like Taoism, nó dạy giống như pháp đạo giáo, is actually a small step to prepare them to go into Buddhism. Thì thiệt ra cái pháp đạo giáo đó thiệt ra là chỉ là một cái bước để chuẩn bị cho vào Phật giáo thôi. I have proof. Để có bằng cớ đàng hoàng. I saw it with my own eyes. Cá nhân tôi thấy. I went to Taiwan. Để qua bên Đài Loan. And in Taiwan, you know, we all are foreign students. Qua bên kia là làm sinh viên du học. Okay, so we all our own. Okay, we have to go to different temples and try to get a room for free. Okay. Thì qua đó là tới gặp mấy cái chùa để mà xin cái chỗ để mà ở miễn phí. Okay. So I went to this Buddhist temple here, tới cái chùa Phật giáo này, and the abbot heard where I am. I was a master, a disciple of Master Hua. I said, okay, yeah, you can come in. Give him the best room there is. Thì ông phương trưởng mới nói là thầy là đệ tử Ngài Thiên Hóa, thành ra ông đã được cho nó vào, cho cái phòng tốt nhất cho nó. Okay, so he gave me the best room available back then, and then he refused to take my bow. So ông nhất định không cho thầy lại ông, because in Buddhism, if I go to a different temple, it's expected of me to bow to the Phang Gia. Tại vì theo cái Phật giáo, cái pháp mà thầy học á,
mình tới cái chùa nào thì mình phải lạy phương trượng to show your gratitude for what he gave you, để bày tỏ cái lòng biết ơn ông phương trượng, cái phước ông trượng cho ban cho mình. Okay, so I would bow to him. He would never accept it. Nhất định không nhận. Okay, which is very unusual. He would receive the bows from all the other monks. Mấy ông thầy, môn sư khác mà lại ông nhận. Except for me, he said, no. Ông nói không được. Okay, and so, but you cannot stop me. Để không thể nào mà không thể nào mà cản thế được. So I would bow to him and say no. I would bow to him and say no. So one day there's a big assembly. Cho một ngày đó, mỗi lần thầy đòi lại là ông nhất định không cho lại. Bữa nào đó có một cái đại lễ. So he's surrounded by all his adoring disciples. Ông đệ tử ông vây ông ấy. Okay. And everyone bowing, all the monks are bowing. So I bow with him as well. Thành ra ai cũng lại ông, thầy cũng lại ông. And he looked at me and his face turned white. Ông nhìn thầy, cái mặt rõ ràng là ông tái mét. I never could understand why. Thầy ngày nay thầy vẫn chưa hiểu tại sao nữa. Okay. But and then later I found out that he's a follower of Sư Điền. Sau thầy mới biết ông này là đệ tử của Tế Điền. He's a Taoist at heart. Ông là thiệt ra pháp đạo giáo. He trained his pupils in the Taoist Dharma. Truyền đệ tử mới toàn pháp đạo giáo không à. But he is wear the clothes of a monk. Mặc dù như vậy, mặc cái áo của người cà sa, của người xuất gia bên đạo Phật. And the temple we stayed in, cái chùa mà chúng tôi ở đó, there's right next to it, in a stone's throw, ngay bên cạnh đó có một cái chùa đạo giáo, higher in elevation with a big statue of Sư Điền, cao hơn chỗ chúng tôi, to hơn chúng tôi, mà trên trần nhà họ có một cái tượng khổng lồ của Tế Điền. Okay, so I've heard later through the grapevine that he used to be the abbot over there, and Sư Điền instructed him to become a monk. Sau thì mới nghe là người ta nói ông trước ở cái chùa bên kia, xong rồi Tế Điền á, hòa thượng Tế Điền á, mới ra lệnh cho ông á, là xuất gia cạo đầu làm người xuất gia bên này. Okay, so and then later I always piqued my interest to speak, so I looked into Sư Điền. I realized Sư Điền actually. Later I have a chance to look at Sư Điền. I realized Sư Điền is actually a 6th ground bodhisattva. Sau này thầy mới tò mò, thầy mới nghiên cứu Ngài Tế Điền mới hiểu rằng Ngài Tế Điền thiệt sự là lục địa Bồ Tát. He's a bodhisattva. Okay, so right there you go. He teaches his pupils and eventually he prepares them to go towards Buddhism. Như thầy nói, cái bí mật ông Tế Điền đó là ông dạy bên đạo giáo, điện tử đạo giáo để trồng cái chủng tử, trồng cái duyên cho họ. Depends conditions for his pupils to become exposed to Mahayana. Not just Buddhism, Mahayana. Thành Ngài Tế Điền là một cái người mà âm thầm hoạt động, tu cái pháp đồng sự để mà giúp đệ tử của ông bên đạo giáo trồng chủng tử để về trở thành một người đệ tử bên Đại Thừa chúng ta. Okay, that's a proof I have. Okay, đó là bằng cớ thầy có. So that's why so the teacher, what the Dharma on appearance may appear to be deviant. Thì mặc dù cái pháp ông dạy có vẻ như là ngoại đạo, but actually it's not. Đều không phải là ngoại đạo, because it's a proper Dharma in disguise. Thì ra cái chánh pháp mà nó trá hình làm ngoại đạo. So far so good. Okay, so that's why my point here is that it's the teacher, it's not the Dharma. Thành thầy nói nhắc cái pháp là do cái người thầy chứ không phải do cái dùng cái tên của pháp được. Okay. All right. Does that help? Có lý không có lý? On the other hand, if you take the 42 hands and eyes, ngược lại cái lấy cái pháp thủ nhã,
and you teach it. Without being authorized to teach. Ngược lại, quý vị lấy cái pháp tụ nhãn mà truyền cho đệ tử, mà dầu quý vị không có quyền truyền đệ tử. Okay? Then the fourth hands and eyes you're receiving is actually deviant. Thì cái pháp mà thủ nhãn mà quý vị nhận ra đó là cái pháp tà, chứ không phải pháp chính. Okay? Because that fourth hands and eyes you're receiving will make you fall to the hells and not be able to encounter the proper dharma for a long, long time. Tại cái vị dám nhận cái pháp đó, tham mà nhận cái pháp đó sẽ khiến vị trong tương lai cái vị sẽ bị đọa địa ngục và cái vị sẽ không gặp được chánh pháp đó. Cái tai hại dễ sợ. It's we're talking many more lifetimes, millions of lifetimes. Biết bao nhiêu triệu kiếp nữa cái vị phải trả cái giá đó. Dễ sợ lắm. Okay? So that's an example of when the Dharma is proper, but the deviance is improper, is deviant. That's why that Dharma becomes deviant. Và đó có thể cho quý vị một cái ví dụ là khi mặc dù cái chánh pháp như pháp tụ nhãn đó mà quý vị truyền lại với ông thầy, quý vị truyền quý vị đó là ông thầy mà tà, thì cái pháp trở thành tà pháp, tại vì nó hại quý vị. Because it's deviant, because it makes you fall, it doesn't help you ascend. Nó tà tại nó khiến quý vị đọa, không giúp quý vị thoát được, giải thoát được. It's not possible for you to attain liberation because it's proper dharma. The proper dharma is supposed to help you attain liberation. Cái chánh pháp đó, cái dùng của chánh pháp là giúp quý vị đắc giải thoát. Mà ngược lại cái chánh pháp là khiến quý vị đọa, bởi vì cái chánh pháp thành tà pháp. You got that? The proper dharma is supposed to help you attain liberation. And if this proper dharma, so-called proper dharma you're receiving makes you fall, then it becomes deviant dharma. No two ways about it. Yes? So if your teacher only understands how to bring you to become arahant, is it still proper? Because it's not making you to fall, but the teacher doesn't understand how to bring you above the arahant. Is it still proper? It's still proper. It's still a good dharma. Okay. The question is, suppose your teacher is teach you Buddhism, but brings you only 4 stage arahant, is still the proper dharma? I say in general, yes, it still is. You don't have to worry about it. Thì quý vị đừng có lo. You learn from an arahant, you will eventually turn into the big vehicle. Tại vì sao như vậy? Tại vì quý vị học một cái pháp từ bên ngài tứ quả A La Hán thôi đấy, thì từ từ quý vị sẽ được chuyển từ tiểu thừa lên thành đại thừa. How? Sao được? Thầy Hiền Trì sao được? How? Something called, there's so many dharma, có nhiều cái pháp. For example, Medicine Master Dharma, hàng như cái pháp dược sư. Okay? Take one example of dharma. Okay? Giáo sư Phổ, ngài Medicine Master Buddha, he says that if you have blessings with me, it will help you turn from small towards the big vehicle. Ngài nói nếu quý vị có phước dược sư thì trong tương lai quý vị sẽ được chuyển, cái tâm quý vị chuyển từ tiểu thừa cho tới đại thừa. Okay? So that's why my master says, I will not become a Buddha until all these arhats become bodhisattvas. Ngài Tiến Hóa, Ngài mới nói, that's another second example. Cái ví dụ thứ nhì là Ngài Tiến Hóa có cái đại nguyện, Ngài nói là tất cả những cái người mà tiểu thừa phải chuyển thành cái tâm thành đại thừa, tôi mới thành Phật. So he's working now, helping all these people. Và Ngài đang âm thầm hoạt động để giúp những cái người đang tu tiểu thừa trở thành phát tâm đại thừa, phát tâm Bồ Đề. Okay? You don't have to worry about it, đừng có sợ.
Okay? So going back to Medicine Master Buddha Dharma, let's say you have Medicine Master Buddha blessing, chẳng hạn quý vị có cái phước về dược sư Phật. Okay? And you say, I just accrue some blessings today. Ngày hôm nay mình tu cái pháp dược sư. Okay, when do we do Medicine Master Buddha Dharma? I don't know. Okay? And you say, I'm giving you proof. I'm not talking only for the sake of talking. Phải nói là cũng phải có bằng cớ mới nói, phải nói tầm bậy, phải không cô Quan Ngân? Nói tầm bậy người ta cười mình chết. Nói trời học trò ngài chuyên môn đi gạt người ta. Because I don't want to be like known like Master Shihoy disciples. You go and con others. Okay, I don't want to be among those people because let's say you Medicine Master Buddha Dharma, nhà thì có cái pháp dược sư Phật này, okay, and during your transference, lúc mà cái gì hồi hướng công đức, quý vị nói cái gì? You said, for all the merit virtue I have here, let me give away to all living beings. Okay, that includes all the people who are disciples of Shana's fourth stage. Therefore, they have the blessings to eventually turn towards the big vehicle. They have no choice. Once they have the blessings, they can't help themselves anymore. That's how powerful the Dharma is. Thành ra cái vị biết, cái mười hướng công đức mà cho tất cả chúng sanh đó, cái phước mình có đó, thì trong cái nhóm chúng sanh mình cho đó, ban phước đó, có cái nhóm của tiểu thừa. Thành những cái người đó có những cái phước này, dược sư này, trong tương lai họ sẽ được chuyển từ tiểu thành đại. Cái phước nó tuyệt vời như vậy. Cái gì cũng cần phải sợ. Don't feel afraid. Okay? We are having the Shakyamuni Buddha has provisions to help you already. Đức Phật đã có những cái pháp trợ pháp để giúp cái vị đừng có sợ. Don't. The question is the real question for you is how quickly you want to become a Buddha. Cái quan trọng cái vị tự hỏi mình muốn thành Phật bao lâu nữa? Chừng nào mình muốn thành Phật? When do you want to become a Buddha? Okay? Does it help? Cái việc you go, you take it easy, eventually you get there. Từ từ như cô Quả Ngân thì từ từ cũng sẽ tới. All right? Did we answer all your questions? Ngày hôm nay thầy trả lời tất cả những câu hỏi quý vị chưa? Yes or no? Is anyone still not satisfied? Có ai không vẫn cảm thấy vẫn chưa thỏa mãn? Yes sir. Earlier in the Dharma talk, you talked about if people study externals, that they would be trapped in those lifetime after lifetime. If someone took refuge after that, would that cut that link to the externals? Eventually, yeah. Okay. If you are practicing an external dharma and meaning that they will entrap you for many lifetimes, and if you later you take refuge with the triple jewel, will that sever the link? I said eventually, yes. Okay. Thì cái câu hỏi là nếu như quý vị đã lỡ theo tu pháp ngoại đạo rồi mà nó biết là mình sẽ bị còng rất nhiều kiếp sau này, 30 kiếp này thì mình sau này mình thức tỉnh, mình quy tam bảo thì nó có sẽ giúp đỡ cái phía bên kia, nó có chứ, nó sẽ gỡ cái gì kia. It happened to me. I had my first disciple, human disciple was following a Qigong, Chinese medical Qigong, and when she decided to become Buddhist because she's getting a lot more out of Buddhism, then they attacked me, and because they wanted to punish those who steal their recruits, and when they couldn't kill me, they had to give her up. Trước thầy có người đệ tử mà ngoại đạo của thầy đó, nó theo chí công mà bên chữa bệnh đó, nó chữa kinh lắm, chữa giỏi lắm.
nó thấy bên thầy bên thiền mình nó hữu hiệu hơn nhiều, nó cao minh hơn nhiều, thì nó theo mình ở bên ngoài đạo nó qua nó tấn công thầy, nó đòi giết thầy, giết không được thì nó phải nhả cái bà kia. Okay. So yes, it can serve the link. All right. And the number two reasons why we are not afraid to refer you to externalists. Cái lý do thứ nhì hồi nãy nói mà thầy quên đó. Chúng tôi không có ngại khuyến khích quý vị đi ngoài đạo, because we don't discriminate. Chúng tôi không có phân biệt. If it helps you to receive help from these Taoist guys, I know he's been healing a lot of monks and non-disciples of Master Hsuan Hua. Rồi biết có ông thầy thuốc ở vùng này, this area here. He's a Taoist guy and he helped a lot of nuns, disciples of Master Hsuan Hua. Có ông thầy thuốc ở đây từ bên đạo giáo mà chữa bệnh rất nhiều sư cô bên đệ tử Ngài Tiến Hóa. Okay. Quite often. There's nothing wrong with that. Nó có duyên thì cứ chữa không sao hết. Okay. However, personally, I feel that I would like to, depending on your potential, tùy cái duyên quý vị, tùy cái khả năng quý vị. I feel that the Buddhist Dharma's healing power are higher, are greater than non-Buddhist Dharmas. Okay. For most of us. Đại đa số quý vị đó, cái tu theo pháp mà đại thừa đó, quý vị sẽ cái kết quả nó lớn hơn, cái chữa bệnh nhiều hơn là cái pháp bên kia. But it's okay. Yeah, it doesn't matter. It depends on your condition. Thì cái duyên mỗi người. We're not worried about it. Chúng tôi không có cần phải lo sợ cái chuyện đó. Okay? Yes, sir. Master, is the Qigong Dharma basically a deviant Dharma? Or is it based only on the teacher? It's not a deviant Dharma. Qigong is very good Dharma. It's just because the teacher, you can recognize the teacher is deviant. Cái vì hỏi là khí công, question is Qigong a deviant Dharma? Tôi nói khí công và là pháp tà pháp. I don't think Qigong is a deviant Dharma. Theo nghĩ khí công là một nor Tai Chi, nor Catholicism or whatever. Đối với thầy không có gì là tà hết đó. Okay. It's just that I look at the teacher. Thầy nhìn người thầy thôi. That's why I look at sư điên and I say, okay, you are a good teacher. Đối với thầy hàng ông hòa thượng Tế Điên bên đạo giáo là người thầy giỏi, very competent teacher. Okay. If someone asks me, where can I go to learn Taoism? I said, well, you worship Sư Tiến until he comes and teaches you. Chẳng có người mà hỏi thầy, làm sao con tu đạo giáo, ông thích đạo giáo, thì con đi theo hòa thượng Tế Điên mà học. Okay. There's nothing wrong with that. He's been teaching people. Không có dạy. He still is teaching disciples. Đáng dạy như được. Okay. Nothing wrong with that. Yes. So those Buddhist monks, they teach Buddhism Dharma, but have very low Kung Fu, and then they explain wrong ways Yes. to make people to stop progressing. Yes. Would they consider to be deviant? That would be considered unwise teachers. Not deviant? They're mostly my seniors. So what do you want me to criticize my seniors? Well, I can't do was talking that. about Korean monk. The question is what happens if there are Buddhist monks and nuns who don't have the real wisdom and yet they teach people. Then are they deviant? Câu hỏi là có những thầy cô mà không có đủ hoa hầu mà đi dạy đó thì họ phải là tà, sư tà là này nọ là không? Thầy trả lời được, thầy nói là họ không nên nói họ là thầy tà sư, mà nói là ông thầy mà chưa đủ trí huệ, không nên dạy. In where I come from, okay, we don't teach unless our teacher tells us to teach. Cái truyền thống của thầy học á, là ông thầy sai thầy đi dạy thầy mới dạy, ông thầy không dạy.
I'm very conservative. Đối thầy rất là bảo thủ, cổ thụ dễ sợ lắm. I don't teach. Yeah, it's none of my business. Không phải chuyện của thầy. Okay? Our Chan tradition, you don't teach unless you're ready. And if you qualify. Cái truyền thống của chúng ta đó, quý vị không nên dạy trừ khi quý vị đủ sức mà dạy. Okay? Dạy sớm quá. If you teach too early, you are harming your student. Dạy sớm quá, quý vị đang hại học trò của quý vị. It's none of my business what the other teachers are doing. Cái chuyện mấy thầy các dạy là chuyện của họ và chuyện của thầy. Okay. So I have recently someone asked me on the internet. Gần đây có người hỏi thầy, and I should have it. What happened in the Vietnamese TV program? Okay. They asked me. I'm a lay person. Có người hỏi thầy, tôi là người tại gia. And he asked two questions. Would you like to hear just one part or just both parts? Both parts. Okay. Only the parts relevant to today's lecture are Texas. Still haven't learned anything yet. Next thing he says, why do you keep on deviating from the lecture? Because I like to. Just to rile you up. So since he's the only one, we can go by vote. Okay. He says two questions. He says, number one, why I've been teaching Buddhism. I'm a lay person. I've been teaching Buddhism, and I taught a lot of people. I love to invest in research Buddhism. Tôi dạy cái Phật pháp, người tại gia dạy Phật pháp, tại tôi thích lắm. I love Buddhism, and I research it thoroughly. Tôi nghiên cứu rất là lâu, and so I started teaching people, explaining people Buddhism. Tôi bắt đầu dạy Phật pháp cho người khác. And later now, I've been doing it for a long time. Tôi dạy từ lâu rồi. Now I realize that I've been giving bad advices. Bây giờ tôi mới khám phá ra là tôi khuyên người ta những lời khuyên sai lầm. Okay? So he says, does it carry any consequences? Ông hỏi là có cái tai hại gì không? Oh my God. Okay. And so my answer is, thầy trả lời sao? Well, how would you answer? You're screwed. That's what I said. I said, if you give bad advices to people and they follow your advices, they will fall to the hells. So will you. Thì thầy trả lời rất là thẳng thắn. Cộc lốc thầy nói là nếu cái vị khuyên ta dạy cái pháp, khuyên những cái lời pháp mà sai lầm đó, thì những người kia mà làm như vậy họ sẽ đọa địa ngục. Và ông cũng đọa địa ngục luôn. Okay, you be down there suffering for a long time. Cái vị xuống đó là hàng triệu, hàng tỷ kiếp mà cực khổ, đau khổ, bị tra tấn, đau khổ dễ sợ. You think you're suffering right now? Wait and you fall to the hell. You will understand what suffering really means. Cái vị nghĩ bây giờ quý vị khổ hả? Chưa đâu, chừng nào cái vị xuống địa ngục mới biết khổ là cái gì, thực sự khổ là gì. Okay? What proof do we have? We don't have tours. Group tours to see the hells at all. Về Phật giáo nhưng sao cái bằng cớ thầy là sao? Phật giáo mình không bao giờ tổ chức mà đi du hành xuống địa ngục hết. Không bao giờ có chuyện đó. In Buddhism, never ever. Okay? Alright? That's why, because you don't want to go down there. Okay? Even just for a visit. Ngay xuống đó mà viếng thăm chơi, chúng tôi cũng khuyên quý vị không nên xuống nữa luôn nữa. It will change you. Yes, ma'am. Are there people that have spiritual penetration accidentally see it? What the hell look like? Yeah. Is there people like that? Yes. It's for real. Yeah, that's for it. Absolutely. Có những người ta mở mắt ta thấy cái cảnh địa ngục, ta có đợt mình xuống thấy là khiếp rồi. Oh, you have to do open your eyes. Oh my God. I've been lying. That's going to happen to me when I lied that often. Người nói
Khi mà mở thiên nhãn nó thấy, những người nó láo bị như vậy đó hả? Mà trước giờ sao mình nói láo hơi nhiều ha? Ui giời ơi. Okay. Yes. Master, isn't the account of Earthstore Bodhisattva, he was tripped to hell, he's trying to save his mother? Isn't that what Buddhism was like? Yeah, it's only a starting point. He only went to a few hells. The Buddha in that sutra explained a lot more hells. Okay. And other sutras as well. Bìa Tạm Bồ Tát là xuống địa ngục cứu mẹ, thì nói ông chỉ xuống đó, ngài chỉ xuống nó cứu một vài chỗ thôi, thấy một vài chỗ tới the kiếp. Còn trong cái kinh Địa Tạng đó, Đức Phật còn mô tả nhiều cái địa ngục khác còn kinh hoàng, dễ sợ lắm. Đủ cái tội nào cái vị tạo đều có cái địa ngục để mà tra khảo cái vị, để mà nhớ cái tội đó. So every single offense you create, there's a dharma, there is a hell that corresponds to it, waiting for you to get there. I'm not kidding you. Thầy nói cái vị nghe đó, cái vị tạo cái tội gì đó, okay, là có cái địa ngục đó, nó để mà trừng phạt cái tội đó, nó đang đợi cái vị. It's waiting for you. Yes, sir. 之前释迦牟尼在禅坐的时候，魔王来打扰他，魔王做了那么多坏事，为什么会下地狱？ I didn't get the question. So the Shakyamuni Buddha, when he was meditating, the demons came and harassed him. So the demons made so many offenses. How come they didn't fall to the hell? How do you know they don't go to the hells? 那你怎么知道他们没有上？下了地狱就不能骚扰那个释迦牟尼了。 No, they bother him and eventually go to the hells. They're not there yet, but eventually in the future they will. 之后最终是 Where did they go? No, the concept in Buddhism, when you create offenses, in the future you have a corresponding retribution. Cái Phật giáo mình rõ ràng lắm. Khi mà tạo nghiệp đó, for example, let's say these demons, they came with the harming intention. Chẳng như những con ma đó, nó tới với cái ý của họ, hoài bão của họ là hại Đức Phật, hại Bồ Tát. To harm the Buddha, harm Bodhisattva. It carries some very severe offense. Cái nghiệp nó nặng dễ sợ, có báo nặng dễ sợ. You fall to the unintermittent hell. Quý vị sẽ đọa xuống cái địa ngục vô gián. Where you suffer, untold misery. Sau đó quý vị bị tra khảo kinh khủng. Every single wakened moment is pain and suffering. Mỗi từng giây, từng phút quý vị còn sống đó là chỉ biết bị tra tấn thôi. Tra tấn quý vị từng giây, từng phút, nó đau đớn không thể tưởng được. Dạng như, for example, give you an example. As a doctor, for example, you cut yourself. It hurts, right? And you put on alcohol. It hurts, but then it numbs it. Yes? Okay. So do you have relief? In the hell, no such relief. The pain is constant. It never stops. Dễ sợ lắm. Cái đau khổ, cái tra tấn gì đục, kinh khủng dễ sợ. Once you understand that, you should be scared of creating offense. Khi quý vị hiểu như vậy, phải biết sợ, tạo nghiệp phải biết sợ cái chuyện đó. Okay? You gotta be crazy to create offenses. Trừ quý vị khùng nổi khùng mới tạo nghiệp thôi, phải tránh tạo nghiệp. You should avoid creating offenses. No two ways about it. Okay? You really understand at all. You avoid falling into the house. Quý vị biết tránh đọa đi. Okay? Yes. Hell is not the real, but is there hell right here on earth? Is the hell right here on earth? Có địa ngục ở cõi nhân gian hay không? Is there? I don't know that. Marriage? Hôn nhân. Okay.
Yes. What are the offenses send you to hell? The offenses send you to hell. One broad category is what? Những cái nghiệp gì mình tạo ra khiến quý vị đọa địa ngục. Killing, stealing, sexual misconduct, lying. There are many kinds of hells. Let's say you create the 5 rebellious offenses. Có những cái loại địa ngục khác nhau, như cái loại địa ngục mà nặng cái vị tạo cái ngũ nghịch đó. You create the 5 rebellious offenses. Quý tạo cái ngũ nghịch. What are the 5 rebellious offenses? Then you fall to the worst hell there is. Quý vị tạo cái ngũ nghịch, quý vị sẽ đọa xuống cái địa ngục mà tệ nhất, gọi là địa ngục A Tỳ, địa ngục vô gián. Ngũ nghịch là cái gì? What are the 5 rebellious offenses? Killing of your mother, killing your father, giết cha giết mẹ. Okay, what else? Killing an arhat, giết A-la-hán. Okay. What else? Huh? What? Shed the Buddha's blood. Làm thân Phật chảy máu. You shed the Buddha's blood like Devadatta. He went to the hells when he was alive. He was alive. The earth split open, and he fell straight to the Avicii hell, an intermittent hell. Ngài Devadatta đó, vì đã làm thân Phật chảy máu, thành lúc còn sống cái quả đất á, nó tét ra, xong rồi sụp xuống, rớt thẳng xuống cái địa ngục A Tỳ, địa ngục vô gián đó. He's still there, down there by the way, vẫn còn ở dưới. Okay. And finally, cuối cùng là gì? You create discord. You create disharmony in the sangha. Phá có hợp tăng. Okay. Any of the 5 will do. Bất cứ 5 cái ngũ nghịch đó là cái vị đủ đọa đó. If you create all 5, the more of these 5 you do, the longer your stay in the hells. Bởi vì càng tạo càng nhiều đó, 1 ngũ nghịch là đủ rồi, mà cái vị 2 ngũ nghịch thì nó lâu hơn một tí, ở dưới nó còn lâu hơn nữa, 3 ngũ nghịch nó còn lâu hơn nữa. Okay? Yes, ma'am. Does it include your mother-in-law and father-in-law? No, the exam, in my personal opinion. Cá nhân thầy á, thầy nghĩ là cha chồng, cha vợ đó thì nó ngoại lệ. Okay. Yes. Master, according to the law, even after you divorce, your parents-in-law still consider your parents. Really? In-law. In-laws? Is that right? The law says so? Yes. Oh, yeah. The law says even after you divorce, your in-laws are still your parents under the law. Nói là theo luật pháp, sau khi cái vị ly dị đi nữa, người cha mà chồng mẹ chồng mình, cha vợ mẹ vợ mình vẫn là cha mẹ mình như thường. Ôi trời đất ơi. Okay. Any other question? Yes, sir. So when you fall to the hell, who's the one who's punishing these people? When you fall to hell, who's the one who's punishing these people? Lots of volunteers, trust me. Thầy nói là câu hỏi là khi mà cái vị đọa xuống địa ngục, ai là người tra tấn cái vị? Thì nó có nhiều người tình nguyện dễ sợ. Yeah, and many disciples. What happened is, this is what happens. These ghosts who actually torture you. Có những con ma quỷ nó tra tấn quý vị. Okay, and they love it.
Nó tra tấn vì rất là thích thú vậy sao? They love their jobs. Nó rất là thích cái công việc làm của họ. Their sole job is to torture you. Việc họ chỉ tra tấn vì suốt ngày suốt đêm. Okay? And because they have a vow to follow the leader, họ theo cái lãnh đạo của họ. The leader decided to go to the house and rule over the house so that he can take revenge on his enemies. Có mấy cái người đó lập cái nguyện là xuống làm chủ địa ngục để mà trả thù lại những cái người mà tử thù của mình. So he's still there torturing all these things with so much gusto. Dưới đó tra tấn họ thích thú vậy sợ. Phải không cô con ơi? Yes. Bây giờ là bà thầy, Ngài Hòa Thượng Trưng Quá nói đó, mình bây giờ ở sanh tiền đó, kết hôn bao nhiêu lần mai mốt chết bị xuống địa ngục bị cưa bao nhiêu lần. Thầy tin như vậy đó nha. Kết hôn bao nhiêu lần mà ly dị là xuống bị cưa mấy lần như vậy. Yes. Yes, sir. Bởi vì, yeah. And then there are those down there who graciously give you the punishment. So the question is, what's the difference, if there's any, between revenge and justice? If there is any. For whom? Revenge for whom or justice for whom? Say down there. Let's be specific. You can't ask a revenge and justice. You have to be a lot more specific than that. The king of the hell is punishing you because you wronged the king. So they're giving you the punishment. Yeah. You're getting revenge, and your punishment is justice. Is there a difference between revenge and a punishment? Or is it the same thing? Yeah, the question is so convoluted. In this mind here is so convoluted. I'm crazy. You're not gonna argue that. Yeah, I don't know. I don't know what's revenge and justice. I'm more worried about the pain and suffering. I don't care if revenge or justice. I just don't want it to happen to me. I don't know. I don't care if it's revenge or justice. I just don't want it to happen to me. Okay. Đối với thầy không biết cái này. Câu hỏi nó hơi lộn xộn. Cái óc này người loạn xạ. Hỏi là cái này là cái sự khác biệt giữa trả thù với cái pháp lý là sao? Thầy nói pháp lý trả thù thì thầy không cần biết, thầy chỉ sợ là xuống kia thôi, mình chỉ tránh xuống dưới kia thôi, chứ còn trả thù là pháp lý là luật lệ thầy không cần biết, mình chỉ muốn tránh khổ thôi. All I want to do is avoid falling. Yes, Billy. Master, my daughter, sometimes I yell at her and give her a little tap on her. Spanking? Yeah, spanking. You wait until she gets older, she calls the police. Is there any consequences? I just told you. You wait. She remembers that my dad has been spanking me since. Okay, and now it's payback time. Okay. Yeah. Yes. It's everything depends on the situation and the circumstances. Like in my practice, I have treated hundreds and hundreds of people with ingrown toenails, and I don't even remember how many toenails I have pulled out. Mm-hmm. So what would happen to me for pulling people's nails all my life? All your life? Yes. I have no idea. The only thing I can tell you, I can say to you, the doctor says, she's been pulling ingrown toenails her entire life. Cái bà bác sĩ bà nói là cả đời tôi kéo mấy cái móng chân mà nó mọc cong vào đó, nó ăn vào thịt đó, cả đời luôn, làm biết bao nhiêu tiền. She made so much money doing that. Okay, so she says, what's going to happen to her? Cuối cùng xảy ra chứ bà. Thầy nói thầy không biết. I have no clues. Okay, the only thing I can tell you, cái duy nhất thầy có thể nói được is good luck. Tôi nói là chúc bà may mắn. You inflict pain on people, there's some consequences. All you need to do is you inflict pain on people, okay?
your pain will be many fold. Quý vị cần nhớ rằng cái vị làm ta đau khổ thì cái sự khổ sở cái vị nó sẽ gấp trăm gấp ngàn lần, depending who you inflict your pain on. For example, let's say you take out an ingrown toenail from a female arhat. Okay, give me an example. Ví dụ nếu như quý vị kéo cái móng chân cong đó cho một cái người nữ A La Hán, it happens. Their fourth stage arhat who have ingrown toenails, they come to you and say, please take it out, and you pull it out. Okay, what's going to happen to you? The consequence of that, or you doing that, is probably 1,000,000 times worse than you in pulling out ingrown toenail from 1,000 people. Thanks a lot, Master. Okay, it depends on who you do it to. Tùy cái người cái vị làm, cái vị tạo cái nghiệp mà tới cái hạng người nó khác nhau, thì cái quả, cái hậu quả nó khác nhau, nó tương ứng với nhau. Okay. So that's why it's very hard to tell you. It depends on how many forces you think you pull ingrown toenails to. You can tell me that number. I can probably come up with a number. How many Asamkhya kalpas you're going to be down there? Thầy nói với một cô cho tôi nhé, cho cái tỷ số mà người tứ quả La Hán mà cô đã kéo cái móng chân cong đó ra, okay? Thì thầy có thể cho cô biết là bao nhiêu A Tăng kỳ kiếp cô sẽ đọa xuống địa ngục. Yes. Anyone else? Yes, sir. What if that person get infection? Would we get a punishment? If they get infection, you get punishment, she will get sued. That's for sure. Nếu như mà móc nó ra mà bị nó gì á, nhiễm trùng đó, thank you. Then what happens? I said cái cô này sẽ bị là kiện ra tòa chắc chắn. Yes, ma'am. Master, isn't in that case she was given permission to? Was she given permission to? To pull the nail. So But that still, is you inflict pain. You inflict pain upon someone. Okay? This carries some consequences. Yeah, Master said when I make people sit in full lotus there, thank you, but they come Oh, back yeah, and that's right. Yeah, they come back and bite you eventually. Trust me. Trust me. Okay? Don't think you help people, they're not going to hurt you. They will hurt you. Mình giúp người ta, đương nhiên người ta sẽ hại mình. There's no two ways about it. Okay? Stop being so cheap. You want to help people and don't get in trouble, there's no such thing. Giúp người ta không hại mình là cái chuyện đó không thể có được. Yes, sir. True story. I did a root canal on a Dharma master from CTDB who needed it, but at least I used anesthetic. And then what? At least I used anesthetic. And it still hurts after the anesthetics affects dies. Hurts like hell. And she did have an infection when I went in to do it. So I'm going, am I in that big trouble? Even though she came and she needed it and asked for it? And this is a Dharma master from CTDB. Talk to me later. I don't want to scare the rest of them. Well, they don't do what I do anyway. Yes. My son is doing even worse things. He makes more money than you, that's for sure. His specialty is bariatric surgery. What's that? To cut half of the people, obese people, and cut half of their stomach. So they cannot eat. Okay. Or even Cut it off. cut lot of them. Usually he staple them. And to make it in just a tip so they couldn't eat. Yeah. And that's what he's doing. Boy, is he in trouble. You know, you deal with a very central part of human body, which is digestion. Okay? You're messing with that. Oh boy, I don't want to be in his shoes. Trust me.
to me, no money in the world is worth it. He asked me personally. But what do I know? But he doesn't do it for money. It's his job. His job, and he doesn't do it for money? We need to get him paid. He works for a non-profit. That's better, I guess. Actually, he's doing it to save life. That is, His I think it should be patient okay. 400 pounds, 450. And when he operates on them, they have to be put on two operating tables. Yeah, They will yeah. be- They're so big, right? Yeah. Yeah. Okay. Well, it's probably a good thing. I don't know. It's too complicated for me. I'm just trying to teach the Dharma and not get people afflicted. Because when I get people afflicted, I get in trouble as well. Okay? Yeah. Anyway, hỏi nói chuyện loạn sân ngồi, ai cũng cũng sợ. See, we create so many offenses every day and we're gonna all fall to the house. Let's face it. Chứ thật là mình tạo được cái nghiệp, phải không cô Quảng Ngân? Mỗi ngày mình tạo biết bao nhiêu nghiệp, phải không? Chắc chắn mình sẽ đọa địa ngục. It's no two ways about it. We will fall to the hell. Trước sau mình đọa địa ngục. Okay? Yes, sir. He said, can we go to the pill line? I'm working on that. Thầy đang chuẩn bị. Yeah. Anh gì đâu hoặc là thầy, cái đó là không thành vấn đề nhiều đó này, không có đọa địa ngục đâu. Tại sao không đọa? Tại vì cái việc mình á, lấy tiền mình muốn làm như vậy, tự mình muốn chứ không ai bắt buộc mình. Chừng nào cái gì mà mình bị người ta bắt buộc rồi này kia đó là mới ấy. Cái này mình lấy tiền đi cho người ta làm mà đâu có tự nguyện mình sao mình có vấn đề chứ. Chắc không đọa đâu. Hy vọng vậy. Nghĩ chứ không có đọa đâu. And she has a body heart of bodhisattva. She says he's helping others, therefore he won't fall to the hells. And then it contradicts what she said. When you help people, you will pay for it. Đừng có tưởng giúp là người phải trả cái giá. Đừng có ý. Cô Cõi Ngân à, đừng có ý. Đừng có tôi làm chuyện tốt là tôi không bị không? Làm chuyện tốt vẫn bị như thế. Khiếp. Phải biết sợ. Okay? All right. Anything else? Có ai thắc mắc gì khác không? And then he says the second part that to me is kind of interesting. You might find it funny. Okay, you don't have to listen to this. By the way. He says, why is that? So a guy who very well thoroughly researched on Buddhism, một cái người đã nghiên cứu Phật giáo từ lâu, he says, why is that you have consensual sex between a man and woman? Is it an offense? Why? And this is a very typical Westerner, người Tây phương này. He says, tại sao người đàn ông đàn bà tình nguyện cái chuyện quan hệ với nhau thì tại sao cái đó là tạo bị đọa? Why is it an offense in Buddhism? For someone who is researching Buddhism, why is it? Tại sao vậy? Cô Kim Điện có lời trả lời không được gian bây giờ. I gave the answer to Kim Điện already. I CC you. Why is it an offense? Why is it an offense? Offense to who? Why is it an offense to have a consensual sex? Tại sao có cái quan hệ tình dục giữa người đàn ông đàn bà mà cái đó là tạo nghiệp ra? Why is it an offense? Yes. You're promoting another life to come back to this life. Excellent. You Catholic, right? You're committing a sin. Because you are creating conditions for people to evolve in the will and suffer. Tại vì cái việc làm như vậy là tạo cái nhân duyên để người ta lưu lạc trong luân hồi.
Yes. Birth control pills? People are on birth control pills? Well, I don't know. I don't know. You yes. Then humanity would not exist. I agree. That's why it's only restricted to within marriage, not outside. I'm sorry I didn't make it clear. Okay. Trong ngoài cái hôn nhân là không tốt. Okay. Yes. Then your premise that because you created life so that life will suffer in this realm, why do we thank our parents for giving us the gift of life instead of scathing that you dirty rats, you made me suffer by giving me this life of retribution? So he says, intellectually speaking, why is it as a bad thing? Then how come once you arrive here, we should be filial to our parents? Ông nói bây giờ biết là làm chuyện tầm bậy rồi, bây giờ mà tới đây rồi, tại sao Phật giáo lại dạy chúng ta phải báo hiếu? Yes. Because the body is a vehicle to cultivate the Buddha, to get the... Cái thân là thân để mà tu. This body should be used to cultivate. That's part of filiality. Yes. Cái thân này phải biết dùng cái thân này mà tu mới gọi là báo hiếu. Có nghe? Cái gì đâu học thầy. Cái báo hiếu nó có nhiều cái loại lắm. Báo hiếu nó mới tìm cung dưỡng cha mẹ hoặc là mình cho ăn, cho uống cái này cái kia là báo hiếu, không phải đâu. Báo hiếu cha mẹ sanh một người ra, nó sanh một người con ra mà ở xã hội làm được cái chuyện tốt đó, là mới là báo hiếu. Cái lần này Hòa Thượng Tiên nói quá nói, chứ không phải ăn thì mình nuôi con chó mình không cho người ta ăn chứ thôi, chứ đừng có nói là cha mẹ. Đó. Chứ mình gia đình có mấy đứa con đi mà đi ngoài làm tầm bậy rồi phải báo hiếu đâu. Đó cái đó là ngày Hòa Thượng Tiên quá dạy cái báo hiếu là như vậy. Như vậy không? He says that my master taught that filial piety is that you also good to a dog or a cat. Okay, not just your parents. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao mình phải tử tế với con chó, với con mèo? Okay, because chances are that in a prior lifetime they are your parents. Trong cái quá khứ, con chó, con mèo nó đã làm cha mẹ quý vị rồi. Most likely, the dog and cat you see today were your parents. Yeah. Okay, because we've been revolving so long, mình đã lưu lạc biết bao nhiêu từ vô thỉ rồi. Là we've been crossing paths, mình cứ gặp nhau hoài. Okay, kiếp này là mẹ, kiếp sau làm con. Okay, this time you're the mother, next time you're the son, next time you're the daughter, next time you're the niece, rồi tới con, rồi cháu, đủ thứ đó. We've been doing this repeatedly, mình đã gặp biết bao nhiêu lần rồi. Okay, the roles are reversed. Cái vai trò nó đổi thôi. It's the same being that gravitate to settle the debts. Chúng ta quay quần để mà trả nợ cho nhau. Okay, and the one thing I would tell you, the good news I can tell you, là thầy cứ nói cái gì biết, một cái tin tốt ở chỗ này, is that we've been gravitating together to practice Shakyamuni Buddha's Dharma. Chúng ta đã quay quần với nhau từ biết bao nhiêu kiếp để tu Phật Pháp rồi. Mahayana, mình đã từng tu với nhau rồi. Okay. That's why you keep on coming back. Thành cái việc chạy tới khoai hoài. Even though I keep insulting you, thì cái mắng giữa cái gì cũng trở lại như được. Okay, I insult you, I beat you up. Mắng nhiếc cũng được, đánh đập cũng được. Xài xể cái gì, abusive languages and everything. You keep coming back and you just, why am I doing this? Có nhiều người phải thắc mắc. They tell me in my own face. Mở mặt nói thế. Con không biết tại sao con chạy theo thầy. I don't get it. Why is I keep on following you? Không hiểu tại sao chạy theo thầy. Because you like to be abused.
Cái pháp chung mình có đây là cái pháp mà bị xài xể. Là quý vị thích, you get used to it and you love it. It's not even, you don't even find it funny. So, the truth of the matter is that the Buddha says that, it's not my imagination, I didn't make it up. The Buddha says that we gravitate together. Đức Phật nói như vậy chứ không phải thầy chế đó nghe chưa? You look at the story of his life in a Jataka's tale. Quý vị đọc những cái chuyện bổn sinh, là cái chuyện của đời của Phật đó. You realize that Shariputra, quý vị thấy rồi, Xá Lợi Phất này, Moggallana, Mục Kiền Liên này, Ananda này, okay, Yashodhara, ngài Yayudhara này, okay, all those people have been gravitating with the Buddha lifetime after lifetime after lifetime. Họ cứ quay cùng với nhau hết đời này cái kiếp khác. That's the truth, as revealed in the life stories of the various lives of the Buddha. Quý vị đọc những cái câu chuyện của những cái đời cái kiếp trước của Phật đó, nó xảy ra như vậy rồi. So I advise you, I urge you not to be short-sighted. Thầy khuyên quý vị đừng nghĩ it's not only one lifetime we're talking about many lifetimes. Cần nhiều kiếp, còn nhiều kiếp thưa quý vị. Nhiều dễ sợ lắm. Okay? And because these people, the one thing that common to these people, một cái đặc sắc của tất cả những cái người mà đệ tử Đức Phật, what's the common trait to all his disciples, of Shakyamuni Buddha's disciples? Cái đặc tính mà có chung với tất cả Đức Phật là gì? Đệ tử Đức Phật là gì? Does anyone know? All seeking enlightenment, cầu giải thoát. That's true. What else? Yes, ma'am. They have faith in Buddha. Lòng tin Đức Phật. Yes. What else? Lợi chúng sanh. The one thing that enables them to keep on coming back to Shakyamuni Buddha is cái đặc tính chung mà nó khiến họ có thể trở về là gặp Đức Phật là cái gì? Looking for an advisor, tìm thiện tri thức. What else? They owe him. They owe him, nợ Đức Phật. Hả? Land him blessing, trồng phước. Kim Điền con biết là gì không? Sư cô già biết là gì không? Tại sao những người đệ tử Đức Phật mà cứ quay quần Đức Phật được mà không bị lọt ra ngoài? Why is it they keep on gravitating around him and they don't fall off by the wayside? Tại sao họ không bỏ ra ngoài được? Hả? What? They listen to the Buddha and you get close. So you have very good idea. Các người nào cũng thông minh. Keep precepts. Many of them don't keep precepts. Nhiều người không giữ giới như nào. Hả? Thì took refuge, triple jewel. Nhưng điều đó có nghĩa là họ quay cuồng với Phật Thích Ca Mâu Ni được. Con quay, con chạy đến chỗ khác. Con chạy ra cái vòng khác. You take refuge, you can fall to a different orbit. Agree? Why? What keeps them in the same orbit? Tại sao hội chung được? Anyone knows? Có ai biết không? Cái bí mật này không? Anyone? What's the secret? Make a vow? Right? Nguyện, whatever. Anyone? You may make a vow, but so what? Lập nguyện thì chưa chắc là được. Anyone? Yes. Blessings and conditions. Okay, yes. I wonder if they make vows to keep coming back to save living beings. Nhưng mà khi mình back to save living, mình cứ lập nguyện, mình cầu nguyện đi trở về là cứu chúng sanh. They enjoy being insulted, thích bị bắn giết, đánh đập. The Buddha is not like that. Đức Phật rất là từ bi. I assure you, he's a very compassionate, not like unenlightened people, like some teachers. Những người đánh đập thường mấy người không có giác ngộ, mới đánh đập người ta.
I assure you, most enlightened masters are very kind and compassionate. Những cái người giác ngộ thường có từ bi sợ lắm. Yes. Because we met before and we're gonna come back again. Because they did nothing to fall off. You avoid falling off. Mình tránh tạo cái nghiệp để mình bị văng ra ngoài. You avoid falling off. How do you avoid falling off? Làm sao mình tránh hả? Okay? Why? I know that because I don't know why on earth, okay? Why is that kept me to him? I don't get it because for 22 years, can I be honest with you? Just between us girls. Tại vì cái chuyện thắc mắc này, tại vì thắc mắc từ lâu, 20 năm trời đó, là cái ông này đó, ông thầy này, thầy không hiểu tại sao thầy cứ theo ông. I have no idea why I keep on following him. I have no idea, thầy vẫn hiểu tại sao theo ông như thế. I don't get it, thầy không hiểu được. So what's the common, why is it? Huh? Yes. You were his disciple before, his student before? Many lifetimes, trust me, many lifetimes. Thầy đã đừng làm đi theo ông học này biết bao nhiêu kiếp rồi. So many lifetimes already. That's why when he, as I told you, that's why he abused me. What's the big deal? And you liked it. Yes. Khi mà ông xài xể thầy tỉnh bơ, thầy nói cái gì đâu mà cái gì ghê gớm đâu mà sợ. Okay. When you abuse, when I'm abused, something surprises me. Never resented. Thầy không bao giờ than phiền tại sao ông xài xể mình. I never said, why is it your other disciples have it so good? They have temples, they have money, they have disciples, they have support, they have, you know, your name, have everything. I have nothing. Yeah. I'm not jealous. You can know this. One of my virtues. Just a red Ferrari is my weakness. How do you avoid? Because I have plenty of reasons. This is when Gujin doesn't want to listen. Những cái pháp mà cô Ngân muốn nghe nữa. Okay. I have plenty of reasons that the heck with you. Why are you so unfair? Biết bao nhiêu lý do thì có thể nói là tại sao mà sư phụ đối đãi với tôi với con mà một cách bất công như vậy. Okay. Yes. Because I owe him. Nợ ổng. I didn't know I owe him. How can you explain you owe it to people? Just, you know, when you have no proof, sao mình biết bằng cớ là mình nợ ổng được? Mình đâu có bằng cớ. You have no proof. You cannot talk about something that because it sounds good. You must have proof. Nói phải có cái bằng cớ đàng hoàng. Yes. What? He says, if I go within the CTTB, then I would not be able to teach people like him. Nói mà thầy ở Vàng Nguyệt Thành thì không có cơ hội dạy những người như quý vị. You are the rejects of the proper Dharma, những cái người mà chánh pháp không chấp nhận quý vị. You don't measure up, quý vị không xứng đáng để học chánh pháp, phải không sư cô? Okay? So that's the one thing that helped keep me in the loop regardless of all the hardships and difficulties that I experienced, all the heartaches, all the pain, all the suffering, bao nhiêu cái khổ sở, bao nhiêu cái tuyệt vọng, bao nhiêu cái đau đớn mà vẫn giữ mình lại trong phòng này. What is that called? Maybe having faith in the Dharma. Lòng tin, faith in the Dharma, too religious. Cái đó nó quá nói về tôn giáo linh thiêng. What is that called? Faith. Faith, lòng tin. Not quite. Cái đó gọi là gì có ai biết không? Anyone knows? I can tell that you never made it. Quý vị chưa biết cái đó. It's a retribution. Hmm? It's a retribution. Destination. Do you know text? No, you lost me. Yeah, he didn't listen. He tuned out. He said, "Oh, that's for me." Yes, sir. To endure,
Endurance. It's called begins with an L. L? Loyalty. Loyalty. Really? Loyalty. Oh. I don't know why I'm so loyal to him. I have no idea why. Because you hope he can give you a Ferrari. Probably. Thế nghĩa tại sao cái tâm thầy rất là trung thành với ông? I don't understand why. There's no reason for me to be loyal to him. Cái lý do thầy rất lạ. Thầy không thấy ông không cho thầy một cái lý do gì cả để thầy phải trung thành với ông. No reason for me to be loyal to him. And yet I'm so loyal to him. Mà thầy không hiểu tại sao rất là trung thành với ông. What does loyalty mean? Trung thành nghĩa là sao? I asked that myself too. Why did I give my life to work for him? I don't get it. With all the abuses, all the injustices, all the crap I had to swallow, why I'm still so loyal to him? Thầy vẫn hiểu tại sao những cái thất vọng, những cái tuyệt vọng, những cái đau đớn, những cái khổ sở, những cái bất công nó xảy ra, mình vẫn trung thành. Nó vô lý dễ sợ. It doesn't make sense. Yes. Because regardless of whatever his ways of teaching you learn. Why are you loyal? I may ask you, why are you loyal? Tại sao quý vị trung thành? Why are people loyal? Tại sao người ta trung thành? Please tell me. Gratefulness. Huh? Gratitude. Gratitude, biết ơn. What else? Because you owe him. Because you owe him, nợ người ta. Yes, sir. Huh? Trust, tin. What else? Faith. Affinity, faith. Anyone? Because blessing. Phước. Yes. All those. What else? It's in your DNA. In your DNA, very good, very close. Cái bản tính mình như vậy. Tại sao mình trung thành hả sư cô? Cô này không biết trung thành đâu. She doesn't know what loyalty is. Who has an MBA? Người nào có MBA? MBA is the most disloyal people in the earth. Những người MBA là mấy cái người đồ đó là đồ là bất trung. Nó phản, đồ phản hết. Okay? Yes? Why are you loyal? Draw back to the history of mankind. Quý vị trở về lại cái lịch sử loài người. Can you bring back the memory, the stories of people who are loyal, stories of loyalty? You saw how Shariputra is loyal to Shakyamuni Buddha. Okay? Lifetime after lifetime. Quý vị thấy, Xá Lợi Phất á, đời kiếp á, là trung thành với Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Yasodhara, Yayudhara, đời kiếp trung thành với Phật. Lifetime after lifetime, she's loyal to him. Okay? Ananda, đời kiếp trung thành với Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Okay? Why? Tại sao như vậy? Loyal to virtuous people, trung thành với những người có đạo đức. Is that called loyalty when they're virtuous? What about loyalty to the unvirtuous people? Cái trung thành với cái người mà không đạo đức thì sao? Is that called loyalty or not? It is still loyal. It's still loyalty. But stupid loyalty. No, You're loyal to the wrong person. sometimes you seem different outside. Like you can be loyal to somebody, they can look not so virtuous until you figure out. But they are still loyal on the outside. Can it be addiction? Loyal means you're just loyal. Addiction. The doctor says it's addiction. Cái này là bị cơn nghiện. You want to keep your job, you got to be in the cabinet, you got to be loyal to Trump. This is why. Tại sao người ta trung thành hả cô? She says because the people you're loyal to can do things you cannot. What about những cái người mà nó thất đức mình trung thành hay không trung thành?
He says, if they're not virtuous people, you don't need to be loyal to them. Bởi that's why I told you, this woman is not loyal. Nói trước cái việc cái người này không biết trung thành mà. Người ta thất đức, mình cũng trung thành như thường. Mới gọi là trung thành con ơi. Yes, anyone? Because there's something that you think you can get it. You think you can get. Mình được cái mình có cái lợi trọng. Yes. Come and go. Come and go cùng một cái mục tiêu. Yes sir. Cái tái tình thương. Is that love? Some yes, có trong đó. Because it's the value made in the past. Value in the past, nhớ cái ơn. Yes ma'am. Mình có cái đức không? You are virtuous when you're loyal. Người trung thành là có đức. That's also correct. That no matter what, right or wrong, we still have to be loyal. Really? Where do you come from? Yes? Because they appreciate the goodness that has in them as well. That's right. That's right. What did they say? That's right. Appreciation. Because they recognize what they received is so far greater. They cannot. What they have today is from the gift. Cái trung thành là tại vì cái này mà có ngày hôm nay là tại vì được ban cho, chứ đừng có tưởng. Okay? It's given to you. Nó ban cho mình. You see that? If in your heart, I tell you, if in your heart you feel that what you have today is a gift from above, you naturally be loyal. Khi mà tâm quý vị thấy rằng cái quý vị có ngày hôm nay á, là được ban ơn trên ban cho, quý vị tự động quý vị phải trung thành. And that is what keeps you in the orbit. Cái trung thành là cái mà nó giữ quý vị trong cái vòng đó. If you're disloyal, the moment you're disloyal, you're done. Okay? Những cái người, cái hàng thầy để, I observed Master Sheikh disciples, other his disciples. I saw how they use what they learned to make a name, make a reputation, make money out of it. They're the one who are falling out in a tangential orbit. They won't be able to see it anymore. They won't be able to benefit from my master's dharma anymore. Okay? Những cái người mà bất trung đó, đệ tử Ngài Tiêu Hóa bất trung đó, nó sẽ bị lòi ra ngoài, nó không được hưởng nữa. Okay? So what you get from what I feel, maybe I don't understand. Honestly, okay, I never could understand why I'm so loyal to him since he never taught me that much. Các người thầy là tại sao ông dạy thì only 5 times, 5-6 times he taught me, that's it. Why? So his other disciples were, near him every day, and and got so much out of it. Những người đệ tử khác của Ngài Tiên Hóa, họ bên cạnh Ngài Tiên Hóa này, ngày đêm là 5 tháng này nọ. Okay? Thầy có được dạy có 4-5 lần thôi. I was taught about 5 times. That's it. I don't get why I was so loyal. Không biết là sao thầy trung thành với ông dễ sợ. I don't get it. It doesn't make sense. For a Western educated person, it doesn't make sense. Những cái người mà theo cái văn hóa mà giáo dục Tây phương của thầy đó, cái nó không hiểu được. It's incomprehensible. Không thể hiểu được. Okay? And now I realize that I've been a recipient of I've been receiving from him lifetime after lifetime. Cái này nó xảy ra tại vì đã từng hưởng đời kiếp rồi. Và nó ăn sâu vào cái tâm tư. That's why it's in your psyche. I received so much from him already. That's why it's no longer a matter of whether, doesn't matter what happens anymore. I give my life for him. Period. Thành ra đã từng hưởng biết bao nhiêu kiếp và thành bây giờ không cần biết nữa. Chỉ hy sinh cuộc đời mình, cống hiến cuộc đời mình cho ông.
Doesn't matter. Okay? And that is why Shariputra, that's a common denominator with Shariputra, Maghavayana, Ananda, Mahakastila, all those people. Quý vị biết cái đó là cái cộng điểm, cái mà cái chung chạ giữa tất cả những đệ tử của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Okay? Because why is it important? Tại sao nó quan trọng? Master Shehua says, Ngài Thiên Hóa nói câu này. He says, if you expect to become enlightened after you cultivate one day, it's not going to happen. Ngài Thiên Hóa Ngài dạy, Ngài nói nếu quý vị nghĩ tu một ngày mà đắc giác ngộ, nó không có thể xảy ra được đâu. He says, it takes many lifetimes. Ngài nói là cần nhiều kiếp không còn rồi. Okay? It takes time, cần nhiều thời giờ. And my personal experience has been, khác với cái kinh nghiệm tôi thấy, it's very hard for you to leapfrog your teacher. Quý vị qua mặt thầy, quý vị không nổi đâu. That's my experience. I know I cannot catch up with him. Thầy biết thầy theo này không kịp. I know I cannot surpass it unless I have a better teacher. Trừ khi mà thầy có ông thầy khác giỏi hơn ông thôi. Okay? And to that, I would like to close today by recounting you the story of a Chan master. Ngày hôm nay thì kết thúc bằng cách nói cái vị nghe kể cái câu chuyện của một cái ông thiền sư kia. It's called Đại Chu Huệ Hải, ngài Đại Châu Huệ Hải. Huệ Hải. Okay. He is a disciple of Mã Dục, một đệ tử của ngài Mã Tổ. Okay. He was a disciple of another monk. Xuất gia với một cái ông sư khác. And he heard about Mã Dục. So according to the Mahayana tradition, he went over to Mã Dục to ask for instructions. Thì ngài xuất gia với một ông sư phụ. Rồi theo cái truyền thống Đại Thừa đó, là cầu thiền trí thức á, thì nghe ngài Mã Tổ mới lần lượt chạy qua Mã Tổ để xin học pháp. So he went over there to ask for instruction. And Mã Dục helped him, so he stayed with Mã Dục to practice. Rồi thấy ngài Mã Tổ dạy hay, thành mới được ngài Mã Tổ cho phép ở lại để mà dạy. So Mã Dục allowed him to stay to receive instructions. Okay? So after he became enlightened, sau khi được ngài Mã Tổ dạy đắc giác ngộ rồi, what did he do? Ngài làm cái gì? He says, Great Master Mã Dục, I am grateful for your teaching. Nó là bạch sư phụ Mã Tổ, con là đội ơn ngài đã dạy cho con. But now it's time for me to leave. Con phải trở về, con phải đi. He says, where you going? Mã Tổ hỏi con đi đâu? He knew it right, but he asked him anyway. He said, I'm going back to my teacher. Tôi trở về, con trở về là thầy với con. He came back to serve his master. Trở về lại để mà phục vụ cho sư phụ mình. Who is unenlightened? Sư phụ mình là chưa giác ngộ. That's loyalty. Đó là trung thành, thưa quý vị. Guess what? It's a stupid thing to do. Nó chuyện điên rồ là thôi. He came back, served his master for years. Trở về là phục vụ cho sư phụ mình, một cái người phàm phu, một người Bồ Tát để phục vụ người phàm phu. He is a bodhisattva, he is an enlightened being, serving an unenlightened being. Sư phụ giác ngộ rồi mà đi phục vụ một sư phụ là người phàm phu for many, many years. In order to help his master become enlightened, để giúp sư phụ mình đắc giác ngộ.
did. His sư phụ became enlightened. Nhờ vậy mà sư phụ đắc giác ngộ. That's what I call loyalty. Cái đó thầy mới gọi là trung thành. Okay? That's the standard of enlightened people. Đó, quý vị thấy, cái đó là cái tiêu chuẩn của những cái người mà hiểu đạo. Người đắc đạo ta làm những chuyện như vậy. Yes. Dạ thầy, nếu mà gặp thầy giỏi đắc giác ngộ là cái phước mình đủ hay là thầy giúp? Là nhờ thầy giúp. Tùy. He said, when you become enlightened, is that because you receive help or is it your own thing? I say it varies from individual to individual. Tùy mỗi người. The rule of thumb, cái mà thường thường, if you hear the Dharma, you become enlightened. Khi mà quý vị nghe pháp mà đắc giác ngộ ngay lập tức, okay? You hear the Dharma and you say, and you become enlightened, sudden enlightened, attain sudden enlightenment. Quý vị nghe pháp bỗng nhiên đắc đốn ngộ. It's from your prior blessing. Cái đó là từ cái phước trước của quý vị. Alright? It's from your prior blessings, prior conditions with that teacher. Like the case that happened to Shakyamuni Buddha and Ashnata Kondinya. Chẳng hạn như Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật nói pháp cho Ngài A Nậu Kiêu Trần Như. Okay? Thì that is from prior blessing. Cái đó là cái phước trước. Just like that. Whereas some cases when you go through a long process yourself, okay, and practicing your teacher's dharma, ngược lại cái vị tu mà theo cái pháp sư phụ mình dạy qua thời gian kỳ trầy vi trắc vậy đó, okay, cái đó là của mình, and it's yours. That's your blessings. You generate your own blessing, tạo cái phước của mình để mình tới. Alright. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. So we stop here today. We will begin slide number 99 next time.